Trong thể thao và nhất là trong bóng đá, âm nhạc có tác động cực kỳ lớn đến bầu không khí, sức hút và thậm chí là cả kết quả cuối cùng. Và quả thực, từ lâu, âm nhạc đã là một phần không thể thiếu của giới thể thao nói chung và bóng đá nói riêng. Đặc biệt hơn nữa, trong những giải đấu lớn như World Cup, các bài hát cổ động hay những ca khúc chính thức là thứ luôn khiến người hâm mộ phải chờ đợi và say mê vào từng giai điệu theo trái bóng trên sân. Đôi khi, nó còn in sâu vào tâm trí của những người hâm mộ biết bao thế hệ. Chỉ cần thoáng nghe giai điệu đó thôi, bạn sẽ nhớ ngay đến kỳ World Cup nào. Và ngày hôm nay, sao không cùng cả bóng đá đến với top 10 bài hát hay nhất qua các kỳ World Cup. Vị trí số 10, El Rock del Mundial, World Cup 1962. Sự hòa hợp giữa âm nhạc và bóng đá lần đầu tiên xuất hiện ở kỳ World Cup 62 tại Chile. Bài hát chính thức El Rock del Mundial được trình bày bởi ban nhạc rock Los Ramblers là bài hát chính thức đầu tiên của giải bóng đá lớn nhất hành tinh. Ca khúc mang lại những cảm xúc bóng đá từ hơn 50 năm trước, nổi bật với những âm thanh quen thuộc là tiếng vỗ tay trên các khán đài và tiếng còi của trọng tài. Bất kể khi nào cũng vậy, những cái gì đầu tiên luôn sẽ để lại những dấu ấn đặc biệt nhất, bởi nó được xem như những người tiên phong cho những thay đổi về sau. El Rock del Mundial, như một phần lớn các bài hát World Cup khác sau này, ra đời với mục đích truyền tải tinh thần, khí thế của một thể thao vua kèm theo những thông điệp nhân văn đến người hâm mộ. Vị trí số 9, The Time of Our Lives, World Cup 2006. The Time of Our Lives do nhóm nhạc Il Divo và Diva Toni Braxton thể hiện chính là ca khúc chính thức đại diện cho World Cup 2006 được tổ chức ở Đức. Ca khúc này được thu âm theo phong cách opera pop, đi kèm với giai điệu nhẹ nhàng, nồng ấm và dễ dàng đi vào lòng người. Đặc biệt hơn nữa, The Time of Our Lives chính là ca khúc World Cup hiếm hoi mang giai điệu nhẹ nhàng, trái ngược hẳn với phong cách sôi nổi, mang đậm tính chất cổ vũ của rất nhiều bài hát World Cup khác. Il Divo và Toni Braxton đã biểu diễn ca khúc The Time of Our Lives trong buổi lễ khai mạc World Cup 2006 tại sân vận động Allianz Arena. Cùng ngày, nó được phát hành đĩa đơn ở châu Âu, đạt top 10 ở Thụy Sĩ, top 20 ở Đức và Na Uy và top 30 tại Ý và Áo, cùng với vị trí thứ 52 trên bảng xếp hạng 100 ca khúc hay nhất châu Âu lúc bấy giờ. Vị trí số 8, Hips Don't Lie, World Cup 2006. Dù Hips Don't Lie không phải là ca khúc chính thức của World Cup 2006, nhưng ca khúc này của Shakira và Wyclef Jean cũng gặt hái được nhiều thành công vang dội trong thời điểm đó, bởi nó đồng hành cùng với giải đấu bóng đá lớn nhất hành tinh vào năm 2006. Trong buổi lễ bế mạc World Cup 2006, Shakira đã cùng với Wyclef Jean được ban tổ chức mời đến biểu diễn ca khúc Hips Don't Lie tại thành phố Munich. Với hiệu ứng truyền thông quá tốt cùng với màn trình diễn vô cùng sôi động, Hips Don't Lie dễ dàng thống trị bảng xếp hạng Billboard Hot 100 vào mùa hè 2006, kéo về cho nữ ca sĩ người Colombia một lượng fan khổng lồ trên khắp thế giới. Từ đó, đưa cái tên Shakira vươn đến đẳng cấp quốc tế. Tại Mỹ, Hips Don't Lie cũng phá vỡ kỷ lục về lượt phát sóng trên đài phát thanh trong một tuần và doanh số tiêu thụ nhạc số nhanh nhất nước Mỹ lúc bấy giờ. Tính đến nay, nó đã bán được hơn 13 triệu bản trên toàn cầu, trở thành một trong những đĩa đơn bán chạy nhất mọi thời đại. Vị trí số 7, We Are One, Ole Ola, World Cup 2014. We Are One là bài hát được FIFA chọn chính thức cho kỳ World Cup 2014 tại Brazil. Ca khúc này được thực hiện bởi ba ngôi sao Pitbull, Jennifer Lopez và nữ ca sĩ người Brazil Claudia Leite. We Are One, hay còn gọi với cái tên khác Ole Ola, là bài hát nằm trong album One Love, One Rhythm với sự kết hợp giữa hai thể loại nhạc pop và rap, chủ yếu được hát bằng tiếng Anh và tiếng Tây Ban Nha.
với nội dung quen thuộc về sự đoàn kết, sức mạnh và sự kiên trì trong môn thể thao vua. Chỉ sau một ngày phát hành, We Are One đã đạt được gần 4 triệu lượt nghe trên YouTube. Dù có giai điệu sôi động, tiết tấu nhanh của các loại nhạc cụ kết hợp mang màu sắc Brazil, thế nhưng We Are One vẫn nhận nhiều ý kiến trái chiều, với một số người cho rằng ca khúc này có giai điệu quá phổ biến và không thể hiện được hết cá tính từ đất nước của những vũ công samba. Vị trí số 6, La La La, Dare, World Cup 2014. Một lần nữa nhắc đến World Cup 2014, chúng ta không thể nào quên được giai điệu La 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 đầy ấn tượng trong ca khúc cùng tên mà nữ ca sĩ Shakira mang đến ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Tuy nhiên, thực chất La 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 không phải là bài hát chính thức được chọn cho kỳ World Cup năm đó, nhưng sức ảnh hưởng của nó thậm chí còn lấn át cả ca khúc chính thức được FIFA chọn. Ban đầu, La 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 là một đĩa đơn của Shakira trước từ album Phòng thủ thứ 10 mang chính tên cô vào tháng 3 năm 2014. Nhưng với vô số phản hồi tích cực, một phiên bản mới của bài hát mang tên La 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 Brazil 2014 đã được phát hành vào ngày 27 tháng 3 để đồng hành cùng với World Cup. Trong MV La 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 được Shakira tung ra trước thềm World Cup 2014, có rất nhiều sự xuất hiện của những cầu thủ nổi tiếng như Gerard Piqué, Messi, Aguero, Radamel Falcao và vô số những cái tên khác với sự đầu tư kỹ lưỡng. Với sức hút mạnh mẽ của những giai điệu mang đậm sắc Latin và vô cùng sôi động, Shakira một lần nữa cho thấy vì sao cô là nữ hoàng nhạc World Cup. Ca khúc này cũng được chọn để biểu diễn tại lễ bế mạc của kỳ World Cup 2014. Vị trí số 5, Waving Flag, World Cup 2010. Waving Flag do nam ca sĩ da màu Canaan thể hiện là một trong những bài hát không chính thức hiếm hoi có sức ảnh hưởng tương đương với các ca khúc chính thức ở các kỳ World Cup. Thậm chí không ít khán giả còn lầm tưởng đây là ca khúc chính thức của World Cup 2010. Mức độ phổ biến của ca khúc này còn được tăng thêm nhiều khi nó được Coca-Cola sử dụng cho chiến dịch quảng bá của mình trong năm đó. Giai điệu của Waving Flag là sự pha trộn giữa tiết tấu mạnh mẽ của hip hop và nét hoang dại của nhạc thổ dân châu Phi. Canaan đã sử dụng dàn hợp xướng gồm 50 chiếc trống để tạo ra không khí rộn ràng xuyên suốt ca khúc. Không chỉ có vậy, bài hát này còn gửi gắm thông điệp về sự hòa hợp sắc tộc trong bối cảnh World Cup lần đầu tiên đặt chân đến châu Phi. Đặc biệt nhất, Waving Flag đã đưa hình ảnh đất nước và con người Việt Nam lên MV và những cảnh quay tại Nha Trang, Khánh Hòa với những chiếc non lá biểu tượng. Vị trí số 4, We Are The Champions, World Cup 1994. Nhắc đến We Are The Champions, bất cứ người hâm mộ bóng đá nào đã từng nghe qua và say đắm về điều này. Thậm chí, We Are The Champions còn được xem là thánh ca của cả thế giới thể thao bởi ngôn từ và giai điệu đi sâu vào lòng người. Ban nhạc huyền thoại Queen thu âm We Are The Champions từ năm 1977 cho album News of the World. Và 17 năm sau đó, ca khúc này đã được sử dụng làm bài hát chủ đạo cho World Cup 94 diễn ra tại Mỹ. Cho đến ngày nay, cứ mỗi khi có một đội bóng nào đó đăng quang chức vô địch ở bất kể giải đấu lớn nhỏ nào, chúng ta đều dễ dàng nghe thấy những giai điệu của We Are The Champions. Khi bài hát cất lên, không còn phân biệt và ranh giới, mọi người đều hòa chung vào một niềm vui chiến thắng. Vị trí số 3, Un'estate Italiana, World Cup 1990. World Cup 90 tổ chức tại Ý có thể là kỳ World Cup tẻ nhạt nhất với số bàn thắng ít ỏi. Nhưng mỗi khi gợi nhắc về World Cup 90, giai điệu chính thức của giải đấu năm đó sẽ mãi đi vào tiềm thức của những người hâm mộ bóng đá trên khắp thế giới. Un'estate Italiana hay Mùa hè Italia có thể được xem là một trong những ca khúc World Cup hay nhất mọi thời đại với những người hâm mộ tại Việt Nam suốt hơn 3 thập kỷ trôi qua. Đến thời điểm hiện tại, cứ mỗi khi những kỳ World Cup đến,
Un'estate Italiana được trình bày Bobo Doi Gianna Nannini và Eduardo Bennato lại thường vang lên, khuấy động bầu không khí cuồng nhiệt của môn thể thao vua ở khắp mọi ngõ ngách. Có thể tất cả chúng ta đều sẽ không hiểu được ý nghĩa bởi bài hát được trình diễn bằng tiếng Ý. Thế nhưng, giọng hát đặc trưng của nữ ca sĩ Gianna Nannini sẽ đưa những người hâm mộ túc cầu chìm vào không khí của bóng đá với chất lãng mạn, bay bổng đầy mê hoặc của nước Ý. Vị trí số 2, Waka Waka, World Cup 2010. Waka Waka, bài hát chính thức của World Cup 2010 do Shakira thể hiện, đã trở thành một trong những ca khúc World Cup nổi tiếng nhất trong lịch sử, từng khiến cả thế giới nhớ đến mình với màn trình diễn Hips Don't Lie tại lễ bế mạc World Cup 2006. Và chỉ 4 năm sau đó, nữ hoàng nhạc Latin Shakira lại tiếp tục chứng minh sức nóng của cô với bài hát đánh dấu cột mốc kỳ World Cup đầu tiên diễn ra ở châu Phi. Waka Waka hay còn được biết đến với cái tên This Time for Africa, đầy hứng khởi với giai điệu sôi động, vui tươi và những vũ điệu đặc trưng của lục địa đen, đã đủ khiến các fan hâm mộ bóng đá trên toàn thế giới phải ngất ngây. Với sự thành công của World Cup 2010 diễn ra ở châu Phi, ca khúc Waka Waka đã dần trở thành bản hit toàn cầu và xô đổ mọi kỷ lục, như video đầu tiên được phát hành bởi Sony Music dưới dạng 3D, đạt được hơn 2 tỷ lượt người xem trên YouTube kể từ khi đăng tải. Để quảng bá cho bài hát, Shakira đã trình diễn Waka Waka trên nhiều chương trình truyền hình và lễ trao giải lớn, bao gồm lễ khai mạc lẫn bế mạc của World Cup 2010. Kể từ khi phát hành, Waka Waka đã được ghi nhận là một trong những bài hát cổ động World Cup xuất sắc nhất trong lịch sử bởi nhiều tổ chức và ấn phẩm âm nhạc danh tiếng như Billboard, BuzzFeed, Dallas Observer và The Sydney Morning Herald. Vị trí số 1, The Cup of Life, World Cup 1998. The Cup of Life chắc hẳn là ca khúc mà những người yêu bóng đá chẳng thể nào quên được, với giai điệu bất hủ đã thay đổi hoàn toàn diện mạo của những bài hát World Cup. Nó phá bỏ sự truyền thống và tạo nên cảm hứng cho rất nhiều sáng tác của các kỳ World Cup sau này. The Cup of Life có tên tiếng Tây Ban Nha là La Copa de la Vida và được trình bày bởi nam ca sĩ nổi tiếng Ricky Martin. Ngay từ những nốt nhạc đầu tiên, The Cup of Life đã gợi lên sự sôi động, say mê qua giai điệu rộn rã của tiếng kèn, tiếng trống là tiếng còi báo hiệu. Và tại Việt Nam của những năm cuối thập niên 90 đầu 2000, chúng ta chẳng còn xa lạ gì với hình ảnh như đứa trẻ cởi trần, dẫn bóng và miệng thì hát vang câu Go, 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 ale, ale, ale. Với riêng cá nhân nam ca sĩ người Puerto Rico, Ricky Martin, The Cup of Life trở thành bệ phóng, đưa tên tuổi của anh lên một vị thế hoàn toàn mới trên thế giới. The Cup of Life được cho là ca khúc đã mở đường về một nghệ sĩ Latin Pop, và sau đó là một cuộc chạy đua để đẩy xu hướng này vươn ra mạnh mẽ để thống trị các bảng xếp hạng âm nhạc. Mãi cho đến về sau, dù có rất nhiều ca khúc cổ động World Cup đầy xuất sắc ra đời, thế nhưng vị thế của ca khúc thần thánh The Cup of Life vẫn luôn giữ được một chỗ đứng quan trọng trong tim của những người hâm mộ bóng đá về một mùa hè France 98. Trên đây là top 10 ca khúc hay nhất qua các kỳ World Cup do Cảm Bóng Đá bình chọn. Theo các bạn, của ca khúc nào xứng đáng có mặt trong danh sách này? Và các bạn yêu thích ca khúc nào nhất trong top 10 ca khúc ở trên? Hãy để lại comment bên dưới video. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại trong những top 10 khác trên Cảm Bóng Đá.